Thân chào các bạn. Các bạn cùng thành viên tương của biệt đội Dog Moon chơi đá banh nhá. Thôi. Đặc biệt thành viên tương này rất thích chơi đá banh. Đá đấy, nhanh. Đá vào góc này thế. Vờn rất căng. Biết là nó đá banh thì nó phá banh. Chưa. Đây là cắn ngập răng rồi. Đó.
Thành viên Tương là rất say sưa với trái banh, khả năng phải huấn luyện làm cầu thủ. Chưa rồi, nó cắn rồi, ngập răng rồi, không phải là đá banh mà phá banh rồi. Không rồi. Ôi. Ui rồi, kìa. Ngập răng rồi. Sao không, thế là sao không? Xì hơi rồi. Nghe tiếng xì hơi rồi, không rồi, phá rồi. Chết rồi, phá banh chứ không phải là đá banh rồi.